thả xuống đất, thẳng đất. Anh bắt cái ghế đang ngông trong em về qua bao mùa xuân em mới lấy chồng được chứ. Kéo đừng Anh nhớ chính xác cái mặt em ra. nhớ có vô cùng mà sao giờ đây em cứ quá chừng gì ta. Em như hoa hậu thơ mấy câu để đón em đi trên lưng thấu da nấu thành bạch đen. Về nhà mình sống đời mình sống có gì mà cười chê, chuyện gì mà khó qua đã có. Hôm nay là 23 Tết bắt con kiến ở trên